Nay test thử máy cắt cỏ, máy Thụy Điển Husqvarna. Đây là cô công nhân thuê về để cắt cỏ vườn này. Đây là vườn vải sau khi đã thu hoạch, bây giờ đi cắt cỏ cho sạch. Vườn này clip trước quay về cảnh thu hoạch vải bán ở Trung Quốc, và đây vải lai Thanh Hà ở Ngạn bán với giá là hai đô cao điểm nhất bán được 60.000 một cân ở vườn này này. Tổng vườn này thu được 150 triệu. Chưa bao giờ vải đắt như năm nay. Giá trung bình 50.000 một cân vải lai này bán ở Trung Quốc. Cái này vườn này được 3 tấn, 150 triệu vườn này. Kỷ lục. Bán vải đi có tiền mua được cái máy cắt cỏ, máy Thụy Điển Husqvarna, máy 143 mạnh nhất hôm nay. Đi test thử máy để cắt. Máy cắt cực sạch nha, các bạn nhìn này, máy cắt cực sạch luôn. Máy này động cơ cao nhất là động cơ là 1,4 kW, mạnh nhất trong dòng các máy. Bé hơn là máy 236 và máy 226 thì công suất là 1,2 và 0,8 kW, thì máy này là 1,4 kW, cho một sức mạnh kinh khủng. Cây cỏ tốt đến đâu nó cũng quật được nan. Đây là cắt bằng cước, cắt bằng dao nó còn mạnh nữa. Mời các bạn xem cảnh cắt cỏ. Cắt rất là đơn giản. Phụ nữ cũng có thể cắt được, quá đơn giản luôn. Cắt bằng cước cực kỳ an toàn. Bên kia là cắt rồi. Cam ở bên kia cắt rồi. Đây là phần đã cắt rồi này. Trước khi cắt này sạch bóng này. Đã cắt sạch bóng hết. Phần bên này do có hệ thống tưới tự động nên không cắt được. Đây là hệ thống tưới tự động vào cây cam theo công nghệ của Israel. Tưới nhỏ giọt.
Đây xin giới thiệu các bạn máy cắt cỏ của Thụy Điển. Hôm nay đi test thử cái máy cắt cỏ này, Husqvarna 143R22 R2 này. Máy Thụy Điển. Sức mạnh của máy cắt cỏ Thụy Điển. Và đây là cô công nhân cắt cỏ. Máy này cắt cực dễ, phụ nữ cũng có thể cắt được. Và cắt cỏ cực sạch.